Hello, xin chào tất cả các bạn nha. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ các bạn cách để làm một cái bảng để gieo thùng. Đây còn đá CNC 267, một tấm là kích thước 60 và lỗ của nó sẽ là 8 ly nha các bạn. Còn khoảng cách lỗ từ hiện là 4 thân. Cái này các bạn trong cách CNC thì các bạn có thể chỉ tự tung bằng máy khoan nha. Mua 18 ly các bạn phép cách tương lại phép thôi. Cái sao 8 ly để mình vừa cái gấp gỗ này. Cái gỗ này là mua ở mấy tiệm bán đồ mộc nha các bạn. Cái gỗ này vì cái gỗ này mình sẽ nhập từ gỗ đó này. Đó để mình có thể nắm được muốn xây dựng ở lúc nào được nhiều đồ. Bây giờ mình sẽ set các dụng cụ ở trên đây nha các bạn nhé. Rồi thì mình sẽ vô lại lấy cái đó hơn. Nha. Còn giữa đây cho nó khỏi lắc như ở đây mình sẽ súng lại cái bài của khóa nha. Đây rồi.
đây mình sẽ đeo một ngành khóa thứ đây còn như mình sẽ đúng ha. Đây, đó nhỏ.